Vâng, xin chào tất cả các bạn. Thì trong cái bài học ngày hôm nay thì tôi sẽ giới thiệu với các bạn một cái cách gọi là cách để chúng ta có thể quay, cũng như là cách để chúng ta về có thể dựng lên được một cái video dạng gọi là phóng sự ngắn, hay là một cái trải nghiệm gì đấy về mặt tin tức, đưa tin nói chung. Tức là cách để chúng ta tổng hợp lại một cái, chẳng hạn chúng ta đến một nơi nào đấy, chúng ta tham dự một cái sự kiện, hay là chúng ta đi tham quan một nơi nào đấy, chúng ta có thể dựng lên được một cái clip và những cái quy tắc của nó thôi. Về bản chất thực ra việc học dựng hình của chúng ta là chúng ta học những cái quy tắc, chứ không phải là chúng ta nhét vào phần mềm xong ta ngồi hì hục dựng. Bởi cái câu chuyện đấy thì khi các bạn đã nắm được quy tắc rồi thì các bạn có thể tiến hành dựng hình một cách khá là đơn giản thôi, nó không có gì khó. Quan trọng là nắm được quy tắc. Nên là mục tiêu của tôi trong bài học này là hướng dẫn cho các bạn nắm được những cái quy tắc đấy. Thì việc đầu tiên khi mà chúng ta bắt đầu làm một cái gì đó, đặc biệt về quay, thì chúng ta đã thắc mắc là đến đấy chúng ta sẽ quay những cái gì. Đây là câu hỏi mà bất cứ ai cho chúng ta đều phải trả lời khi chúng ta trước khi thực hiện một cái video nào đó. Thì chẳng hạn như ở đây tôi đang có trên khung hình cho các bạn là một cái sự kiện tham quan triển lãm, mà cái đây là một cái sự kiện được quay để phát sóng ở trên đài, tức là khung hình của một đài truyền hình quay để phát sóng trên đài truyền hình. Thì cái này là đã được quay tương đối đủ hình rồi, và cái này có thể dựng thành một cái phóng sự ngắn, hay thậm chí một cái lướt qua thông tin điểm tin vào khoảng 3 phút đến 5 phút được. Còn đối với những bạn nào chẳng hạn dạng cá nhân, chúng ta đi đến một nơi nào đấy và chúng ta chỉ có ý định ghi lại thôi, thì của chúng ta sẽ dựng ngắn hơn, nhưng nó vẫn trên những cái quy tắc chung đấy. Như ở cái này thì chúng ta sẽ có cả phỏng vấn nữa, bởi vì nó là quay phóng sự và quay đưa tin của dạng báo chí nói chung, nên là nó sẽ có cái này. Thì một cái việc đầu tiên khi chúng ta trước khi quay đó là chúng ta phải xác định rằng chúng ta định gửi thông tin gì đến cho người xem thông qua cái clip mà chúng ta thực hiện. Thì cái việc xác định này, nhiều bạn bảo với tôi là em cứ đến thôi, rồi em quay xong về em dựng lên, thì như thế nó sẽ không thành được một cái gì cả. Để có thể dựng được một cái video thì chúng ta phải chuẩn bị khâu tiền kỳ, tức là khâu ghi hình cực kỳ tốt. Nhiều bạn không chú trọng vào khâu này thì về chúng ta cầm một đống hình và chúng ta sẽ không biết dựng nó như thế nào cả. Thì như ở đây về mặt nguyên tắc rồi, như tôi đã nói ở bài về mặt bố cục, thì chúng ta vẫn phải tuân thủ đúng bố cục của khung hình là một, chúng ta phải tuân thủ đủ cỡ cảnh là hai, và đặc biệt trong quá trình ghi hình thì chúng ta phải tuân thủ nhất là cỡ cảnh. Tại sao chúng ta phải tuân thủ cỡ cảnh? Bởi như chắc chẳng hạn như các bạn thấy đây là một cái cỡ cảnh gọi là cận vào một cái tác phẩm chẳng hạn. Đây là một cái cỡ cảnh cận tác phẩm, tôi sẽ phóng nhỏ cái này lại cho các bạn. Đây là một cái cỡ cảnh cận với tác phẩm. Đây là một cái cỡ cảnh toàn cảnh của tác phẩm, và đây là một cái cận cảnh của tác phẩm. Còn đây là một cái đúp hình mà người ta lia cái tác phẩm đấy. Đây là một đúp lia. Đấy, như các bạn thấy thì đây là một cái đúp lia. Đấy, đây là cái đúp lia. Như các bạn thấy ở trên hình đây, đây là cái đúp mà người ta lia. Thì chúng ta phải đảm bảo đủ cái cỡ cảnh đấy thì về các bạn mới có thể dựng hình được. Bởi như tôi đã nói, cái quy tắc dựng hình của chúng ta là trung cận toàn, toàn trung cận, hay là trung cận toàn trung cận, hay lại cận trung toàn. Nói chung nó phải tuân theo quy tắc đấy. Bởi vậy khi quay chúng ta phải quay chẳng hạn với một đối tượng, chẳng hạn như các bạn thấy đây, với một đối tượng này thì chúng ta sẽ có ít nhất là tối thiểu hai đúp hình, một ở đúp hình toàn của nó và một ở đúp hình cận. Ở đây tại sao người ta sử dụng cái đúp hình lia? Bởi cái đối tượng này chúng ta quá to nên chúng ta không thể lấy được hết nó ở trong một cái gọi là cú đúp hình, nên là chúng ta sẽ phải lia nó để có thể lấy đủ nó. Còn với những cái đối tượng mà nó không quá to, chẳng hạn như các bạn thấy đây bức tranh này, thì đây là một cái bức với nó, còn đây cận cảnh của nó, thì các bạn có thể quay tĩnh cũng được, hoặc các bạn có thể lia nó lên. Thì có một cái nguyên tắc mà các bạn phải chú ý là trước khi lia thì các bạn nên lấy một chút hình tĩnh. Thì tại sao chúng ta lại cần một đoạn tĩnh ở đầu? Thì cái đoạn tĩnh ở đầu này nó sẽ giúp cho các bạn có một cái cơ sở để về sau khi các bạn cắt phim dựng ở dưới này nó sẽ thuận lợi hơn. Thì cái việc có đầy đủ cả ba cái cỡ hình sẽ giúp việc dựng nó trở nên dễ dàng hơn rất nhiều. Và một việc nữa là các bạn sẽ hỏi là liệu vậy chúng ta cần quay bao nhiêu đúp và bao nhiêu lâu? Thì cái câu chuyện của việc quay bao nhiêu đúp là đủ, thì câu chuyện này nó rất là khó nói. Nhưng thông thường thì với một cái clip mà các bạn định quay lên và các bạn dựng nó lên khoảng trong vòng 2 đến 3 phút 2 đến 3 phút thì thực sự là với 2 đến 3 phút thì chúng ta phải quay với một lượng đúp hình khá là lớn. Thông thường thì để dựng lên được một cái video clip khoảng 2 đến 3 phút thì các bạn cần có một lượng hình thô, tức là cái hình quay sẵn này, quay sẵn về này. Trung bình nó dao động vào khoảng 5 đến 7 phút. Thường chúng ta sẽ tính gấp đôi lên.
hoặc là gấp vênh lên 30%. Nhưng với những người mà như chúng ta chẳng hạn, chúng ta quay không chuyên nghiệp mà chúng ta định ghi lại thôi để cho người khác thấy, thì chúng ta nên quay dư lên gấp đôi hoặc gấp 3. Đây là lời khuyên của tôi. Còn đối với những người mà họ làm cái ngành nghề chuyên về những cái loại hình đưa tin tức hay là dựng những cái loại phóng sự ấy, thì người ta đương nhiên người ta chỉ quay vênh khoảng một nửa thôi, khoảng 3% hoặc là gấp đôi. Đấy là nhiều rồi. Chẳng hạn 2 phút thì quay lên khoảng 4 phút, 5 phút hoặc là quay lên khoảng 3 phút thôi. Như vậy với họ là đủ hình, thì họ đảm bảo rất chuẩn mực về cái cỡ cảnh đầy đủ cũng như bố cục rồi, rất là chuẩn, đảm bảo rất là tốt nó. Nên là cái việc đấy nó không khó. Còn đâu thì đối với dựng một cái phóng sự ấy, để dựng một cái phóng sự thì bên cạnh cái việc các bạn tuân thủ những cái đấy thì các bạn còn phải biết về mặt quy tắc một cái phóng sự nó là cái gì nói chung. Thì một cái phóng sự nói chung là chúng ta dựng lên một cái đoạn video nó dài khoảng đâu đó khoảng 1 phút rưỡi trở lên đến khoảng 5 phút thì chúng ta có thể gọi nó là một cái phóng sự hoặc là phóng sự ngắn rồi. Và đây cái loại hình phổ biến của chúng ta. Thì lúc cái quá trình phóng sự thì nó là một cách để các bạn tái hiện lại cả một cái câu chuyện dài. Đấy, nó khác với những cái clip thông thường mà các bạn vẫn dựng, là các bạn dựng như là MV các thứ vân vân ấy, thì nó vẫn có câu chuyện chứ, và câu chuyện đấy diễn ra trong vòng 3 phút và chúng ta phải dùng đủ số khung hình và đúng theo thứ tự để chúng ta có thể đưa hết 3 phút đấy. Thì phóng sự nó cũng như vậy, thì chúng ta phải kể hết một câu chuyện trong vòng 3 phút. Chẳng hạn đây chúng ta kể một câu chuyện về việc ngày hôm nay tôi đi tham quan một cái viện bảo tàng và ở đó có một cái trưng bày, thì tôi muốn cho các bạn thấy được hết tất cả cái không khí của cái khu vực đấy, những cái bức tranh ở đó xảy ra trông nó như thế nào, nó ra sao, những người đến đó xem họ có thích không, cảm giác họ thế nào. Thì chúng ta phải quay cho đủ tất cả những cảm xúc đấy, và lúc dựng thì chúng ta cũng phải dựng cho đủ những cái đó, và chúng ta cứ tuân thủ đúng theo quy tắc gọi là trình tự thời gian nếu các bạn muốn. Vì trong dựng thì chúng ta có một số cái cách dựng, đầu tiên là trình tự thời gian, hoặc các bạn dựng theo một cái kết cấu gọi là câu chuyện mà các bạn định kể. Thì chẳng hạn ở đây theo thời gian thì các bạn cứ dựng nó từ đầu đến cuối thôi, theo một cách thông thường nhất là các bạn đi thăm cả buổi, lúc vào nó thế nào, lúc kết thúc nó ra sao. Còn nếu như các bạn dựng theo tiến trình của một cái câu chuyện và các định vạch ấy, tức là chẳng hạn mở đầu là chúng ta muốn cho người xem thấy tất cả cái bối cảnh và không khí ở đấy như thế nào, thì chúng ta sẽ đưa những cảnh toàn thôi, toàn cảnh và những cái cảnh mà người ta tham quan đang nhìn ngắm tranh rất là nhiều vào đấy. Xong rồi các bạn muốn liệt kê qua những cái bức tranh thì các bạn sẽ sử dụng đúc hình của những bức tranh. Còn đâu kết thúc của nó thì chúng ta muốn có một cái gì đấy cảm giác nó sâu lắng hơn, thì các bạn sẽ quay những cái cảm xúc của người xem một cách cận cảnh và đặc tả. Đây chẳng hạn như đây là một cái đúc hình đặc tả đây chẳng hạn, để đặc tả cảm xúc người xem, sự chú ý của họ. Nói có rất nhiều người cũng đến xem. Đấy, hoặc là những người họ làm tốt hơn thì họ sẽ có những cái dạng phỏng vấn, video phỏng vấn như này. Đấy, để có thể có những cái thông tin thêm cho người xem nữa. Thì đó là những cái cách cơ bản nhất mà chúng ta thường cần phải có để dựng một cái phóng sự nói chung. Thì như vậy là vừa rồi tôi đã giới thiệu với các bạn cách để các bạn thể quay và dựng một cái phóng sự nói chung. Thì hẹn gặp lại các bạn ở trong những bài học sau.